Đây là Chaoro. Chúng ta sẽ tìm hiểu các thông điệp cốt lõi về thuế quan mà Tổng thống Trung định truyền đạt, cùng với những suy nghĩ, cơ sở lý luận và tình hình trong tương lai. Vì vậy, tôi sẽ trình bày những thông tin này cho bạn. Trung đã bị hỏi về thuế quan về câu hỏi này, Tổng thống Trung đã trả lời như sau, thị trường có mức thâm hụt thương mại là 1 tỷ đô la. Nếu xem xét thâm hụt thương mại với một số quốc gia cụ thể, mỗi quốc gia vượt quá 1 tỷ đô la. Nhưng với Trung Quốc, nó lên tới 1.000 tỷ đô la. Và chúng ta phải giải quyết thâm hụt thương mại với Trung Quốc. Tiếp đó, ông nói, thâm hụt thương mại với Trung Quốc là 1.000 tỷ đô la. Mỗi năm, chúng ta mất hàng trăm tỷ đô la cho Trung Quốc. Nếu vấn đề này không được giải quyết, tôi sẽ không giao dịch. Bây giờ, tôi sẵn sàng giao dịch với Trung Quốc, nhưng họ phải giải quyết vấn đề thặng dư thương mại của mình. Trung Quốc ghi nhận ít nhất 1.000 tỷ đô la thặng dư thương mại mỗi năm. Theo tôi, con số này khoảng 1.000 tỷ đô la. Và vấn đề đó nhất định phải được giải quyết. Không có tổng thống nào khác giải quyết vấn đề này. Trước đây, Trung Quốc đã cố gắng giải quyết vấn đề này, và sau đó đã có một cuộc bầu cử bị thao túng. Không có tổng thống nào khác giải quyết vấn đề này. Vì vậy, như bạn biết, Trung Quốc khẳng định rằng thị trường đã mở miệng. Hiện nay, Trung Quốc đang chịu tổn thất nặng nề. Bởi vì mọi người đều biết rằng chúng ta đúng. Họ phải trả thuế quan. Nếu không, trong thương mại với chúng ta sẽ xảy ra một thặng dư không bền vững. Dựa trên điều này, Trung nhấn mạnh rằng Hoa Kỳ đang chịu thua lỗ với Trung Quốc và giải thích rằng Mỹ đã nhường quá nhiều điều. Sau đó, Trung tiếp tục, đáp lại câu hỏi, Ngài Tổng thống, chúng ta đang nói về con số 1.000 tỷ đô la, Ngài biết đấy chứ? Ông trả lời, chúng ta không thể để mất 1.000 tỷ đô la chỉ vì đặc quyền tầm thường khi mua những thứ vô cùng nhỏ nhặt như bút chì ở Trung Quốc. Tuy nhiên, tôi muốn giải quyết vấn đề thâm hụt thương mại với Trung Quốc, Liên minh châu Âu và các quốc gia khác. Họ nhất định phải giải quyết vấn đề này. Nếu họ muốn bàn về vấn đề này, tôi sẵn sàng đối thoại. Nếu không, tại sao tôi phải đối thoại? Tiếp theo, Tổng thống Trung giải thích về tác động của thuế quan. Và như bạn đã biết, nhờ thuế quan, đã có lời hứa về khoản đầu tư trị giá 7.000 tỷ đô la. Trong nước Mỹ, các nhà máy xe hơi, công ty bán dẫn và nhiều doanh nghiệp khác đang xâm nhập vào đất nước chúng ta với quy mô chưa từng thấy. Dưới thời Biden, không có khoản đầu tư nào được thực hiện. Vào thời điểm đó, đất nước trông như một công ty đã chết. Và vào thời điểm đó, chúng ta không biết Biden đang làm gì. Ít nhất bây giờ điều đó đã được chứng minh. Trung đã có những cuộc đối thoại với vô số các nhà lãnh đạo trên toàn cầu, bao gồm cả ở châu Âu và châu Á. Sau đó, Trung phát biểu, họ đang rất khao khát một thỏa thuận, nhưng tôi sẽ không đồng ý với thỏa thuận đó. Quốc gia của bạn sẽ chịu một khoản thâm hụt lớn. Sẽ xuất hiện nhiều khoản thâm hụt mới. Chúng ta không thể để điều đó xảy ra, vì đối với tôi, thâm hụt đồng nghĩa với thất bại. Chúng ta sẽ có thặng dư hoặc, ở mức tối thiểu, đạt tới điểm hòa vốn. Tuy nhiên, thâm hụt của Trung Quốc quá lớn, vì vậy đó là vấn đề lớn nhất. Và điều đó không bền vững. Thêm vào đó, Trung nhấn mạnh bối cảnh cuộc bầu cử của mình và nói, như bạn đã biết, tôi đã được bầu vì vấn đề này. Đây là một trong những lý do lớn nhất giúp tôi chiến thắng. Chính vì điều này. Và chúng ta sẽ áp dụng thuế quan. Thuế quan đã được thực hiện. Vấn đề không phải là có áp thuế hay không, mà chắc chắn sẽ áp thuế. Năm tới, nhờ những thuế quan này, sẽ có 1.000 tỷ đô la được thu vào. Ngoài con số 1.000 tỷ đô la, hàng nghìn công ty sẽ chuyển trở lại Hoa Kỳ. Ví dụ, tại North Carolina, các công ty liên quan đến đồ nội thất đã bắt đầu chuyển về. Điều tương tự cũng xảy ra ở Detroit và Michigan, nơi mà tôi đã khẳng định rằng tôi đã chiến thắng. Các công ty ô tô đã bắt đầu mở cửa. Ví dụ, tại Indiana, một nhà máy quy mô lớn đang được xây dựng. Nhiều công ty, bao gồm cả Honda, đang chuyển về với tốc độ chưa từng thấy. Và sau đó, Trung đưa ra một cảnh báo rất téo lử, vì vậy, việc để Trung Quốc duy trì thặng dư 1.000 tỷ đô la là không bền vững. Nhờ vào các thuế quan mà tôi đã áp dụng, chúng ta sẽ kiếm được hơn 1.000 tỷ đô la trong thời gian ngắn. Các thuế quan đã được thực thi. Bây giờ, tôi không thể nói chính xác thị trường sẽ diễn ra thế nào, nhưng một điều chắc chắn là, đất nước chúng ta đã trở nên mạnh mẽ hơn rất nhiều. Và cuối cùng, đất nước chúng ta sẽ trở thành một quốc gia vô song so với bất kỳ quốc gia nào khác, nó sẽ trở thành quốc gia thống trị nhất trong nền kinh tế toàn cầu, và đó là điều hiển nhiên.
Tiếp theo, Trung giải thích tình hình của Hoa Kỳ với giọng hơi bức xúc, đây thực sự là một tình huống khủng khiếp. Vì sự lãnh đạo ngu ngốc của chúng ta đã bị các nước khác đối xử tệ bạc đến mức không thể chấp nhận. Họ đã cướp đi các công ty của chúng ta, lấy đi tiền của chúng ta và cướp đi việc làm của chúng ta. Họ đã chuyển các công ty của chúng ta sang Mexico, Canada và thậm chí là Trung Quốc. Và điều đó không bền vững. Hiện nay, hàng tỷ đô la đang đổ vào đất nước chúng ta. Mỗi tháng, hàng tỷ đô la đổ vào, và điều này đã bắt đầu. Tất cả là do việc áp dụng các loại thuế quan. Cuối cùng, mọi thứ sẽ được khắc phục và đất nước chúng ta sẽ trở nên vững mạnh và ổn định trở lại. Elon Musk nói rằng ông hy vọng thuế quan sẽ được giảm xuống còn không, và đối với điều đó, Trung nói như sau, vấn đề là châu Âu đã cùng chúng ta thu được lợi nhuận khổng lồ. Như bạn biết, châu Âu cũng đã ghi nhận thặng dư thương mại khổng lồ với Hoa Kỳ. Nói một cách e dè, cách châu Âu đối xử với chúng ta thật sự rất tệ. Không chỉ Trung Quốc, mà châu Âu cũng vậy. Chúng ta đã áp thuế cao đối với châu Âu, và bây giờ họ đang ngồi bàn đàm phán. Họ muốn đối thoại. Tuy nhiên, trừ khi họ trả cho chúng ta rất nhiều tiền mỗi năm, thì sẽ không có đối thoại. Không chỉ hiện nay mà cả trong quá khứ, họ đã cướp đi cuộc cải của chúng ta, và chúng ta không thể tiếp tục để điều đó xảy ra. Đáp lại câu hỏi liệu ông có nói chuyện với những nhân vật quan trọng nhất gần đây hay không, Trung đã trả lời như sau, tôi đã nói chuyện với nhiều người, nhưng ý tôi là, tôi đã nói chuyện với 4 hoặc 5 cá nhân được coi là những nhân vật quan trọng nhất. Họ nói, chúng tôi không đổ lỗi cho bạn. Tôi không muốn tiết lộ quá nhiều, nhưng có lẽ tôi có thể truyền đạt những gì họ đã nói. Bạn có thấy điều đó trên video không? Chúng ta cần phải tìm hiểu xem họ có lo lắng không. Tôi không biết liệu đó có phải là một cuộc gọi bí mật hay không, nhưng chúng tôi đã nói chuyện với 5 hoặc 6 người. Chúng tôi đã nói chuyện với một số quốc gia, và mọi người đều muốn đạt được thỏa thuận. Tôi muốn bạn hiểu sức mạnh của những gì tôi đang làm. Mỗi quốc gia đều gọi điện cho chúng tôi, thể hiện sự quan tâm lớn và đối xử với chúng tôi rất tốt. Và chúng ta phải có thể biện minh cho điều đó. Điều này không bền vững. Ở đây, để thêm ý kiến của Chao Rô một chút, có thể hiểu rằng trong các cuộc đàm phán sử dụng thuế quan như vậy, có một khoảng thời gian nhất định để tiến hành đàm phán, và Trung rất nhận thức được điều này và sẽ tận dụng nó. Cần lưu ý rằng trước khi trở thành tổng thống, Trung là một doanh nhân và biết cách đàm phán. Và điều này có khả năng dần dần dẫn đến kết quả tốt hơn. Trung sau đó đã nhấn mạnh về thâm hụt thương mại của Mỹ. Hoa Kỳ không thể mất 1,9 nghìn tỷ đô la trong thương mại. Chúng ta không thể để điều đó xảy ra, và trong khi chúng ta chi tiêu rất nhiều tiền cho NATO để bảo vệ các quốc gia châu Âu, chúng ta lại mất tiền trong thương mại. Nhìn chung, tình hình này thật điên rồ, và tôi đã được bầu dựa trên điều đó. Chúng tôi đã giải thích điều này. Như bạn biết, người dân Mỹ hiểu điều này tốt hơn rất nhiều so với truyền thông. Tiếp theo, Trung đã đề cập cụ thể đến khả năng giảm thuế quan. Theo các báo cáo, ông gần như đã đạt được một thỏa thuận với TikTok, đúng hơn, thỏa thuận suýt như được thực hiện, nhưng sau đó, Trung Quốc đã thay đổi các điều khoản của thỏa thuận do vấn đề thuế quan. Nếu tôi đã giảm nhẹ thuế quan, thỏa thuận đó sẽ được phê duyệt trong vòng 15 phút. Điều này cho thấy sức mạnh của thuế quan, phải không? Cuối cùng, ông kết thúc bằng cách đề cập đến các quốc gia đã đồng ý giảm thuế quan. Trả lời cho câu hỏi, trong số các quốc gia mà chúng ta đã nói chuyện hôm nay, có quốc gia nào đồng ý giảm thuế quan không? Trung trả lời như sau, chúng ta đang giao dịch với các quốc gia ghi nhận mức thặng dư thương mại khổng lồ. Ngược lại, chúng ta cũng có những mức thâm hụt khổng lồ. Điều này cần được chỉnh sửa. Chúng ta không thể tiếp tục như vậy. Chúng ta đã làm điều này trong nhiều năm, và không thể tiếp tục nữa. Chúng ta giống như một chiếc hộp tiết kiệm chứa đầy tất cả các lợi ích, tạm thời, hãy quên đi thị trường. Chúng ta chắc chắn sẽ khắc phục tình hình này và một lần nữa trở thành một quốc gia thịnh vượng. Với một sự giàu có chưa từng có trước đây. Và chúng ta sẽ không cho phép các quốc gia khác, dù là Trung Quốc, Liên minh châu Âu hay bất kỳ quốc gia châu Âu nào, liên tục lợi dụng chúng ta. Nó giống như một bữa tiệc. Hãy nhìn xem, Liên minh châu Âu được thành lập vì một lý do duy nhất. Bạn có biết đó là gì không? Đó là để bóc lột nước Mỹ. Vậy nên hãy nhớ điều đó. Như vậy, chúng ta đã hiểu được suy nghĩ của Trung. Nhìn chung, có vẻ như Trung đã áp dụng thuế quan để giảm thâm hụt tài chính của Mỹ và thu thập nguồn quỹ khổng lồ. Theo quan điểm của Trung và Hoa Kỳ, điều này giống như một cuộc chiến sinh tồn tuyệt vọng. Từ quan điểm của Hoa Kỳ,
điều này không nhất thiết được coi là xấu. Theo quan điểm của Mỹ, không còn lựa chọn nào khác ngoài việc kiềm chế Trung Quốc đang trỗi dậy và đe dọa Mỹ, cũng như thâm hụt chuyển sang châu Âu, điều này đến một mức độ nào đó là sự thật không thể bỏ qua. Hơn nữa, lý do Trung trở thành tổng thống là do người dân Mỹ khao khát tạo việc làm trong ngành sản xuất trong nước và giảm thâm hụt thương mại, và do Trung có ít thời gian hơn dự kiến, nên được cho là ông đã tiến hành những cuộc đàm phán cực đoan, kèm theo những tính toán táo bạo. Nói cách khác, mặc dù có nhiều người Mỹ phản đối, nhưng cũng có không ít người ủng hộ điều này. Hiện tại, với những lý do mạnh mẽ và sự ủng hộ của nhân dân, đối với các quốc gia mong muốn đàm phán, việc giảm thuế quan thông qua đàm phán thông thường dường như không dễ dàng. Ví dụ, Hyundai đã hành động nhanh chóng để đàm phán và hứa hẹn đầu tư trị giá hàng nghìn tỷ, nhưng đó là một trong những trường hợp mà việc giảm thuế không được cải thiện đáng kể. Có vẻ như cần một khoảng thời gian nhất định để tình hình được xoa dịu, và Trung định nghĩa rằng ông phải chịu đựng khoảng thời gian đó. Ở đây, theo bình luận của Chauro, trong số nhiều lý do liều lĩnh để áp dụng thuế quan như vậy, một lý do lớn là điều đó phản ánh mạnh mẽ ý định của Mỹ trong việc chiếm lĩnh quyền lực AI. Hiện nay, ở Trung Quốc, sức mạnh của AI tập trung quanh Alibaba tiếp tục bùng nổ, và với Trung Quốc được trang bị cả khả năng mạnh mẽ lẫn hiệu suất cao, thực tế chỉ cần thời gian, họ có thể đạt đến mức ngang tầm với Mỹ. Vì AI, công nghệ sẽ thay đổi tất cả các ngành, về mặt kỹ thuật có sức mạnh tương đương với vũ khí hạt nhân, nên có thể nói rằng, để đánh bại quyền lực AI này, mục tiêu cũng bao gồm việc huy động vốn toàn cầu từ các quốc gia khác nhằm xây dựng một hệ thống AI vững chắc hơn, trong bối cảnh cần có những khoản đầu tư khổng lồ như Stargate. Đó là tóm tắt và bình luận của Chauro. Xin hãy đăng ký và like. Cảm ơn.